Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh bông lan dừa lạnh. Nếu mà mình thích nước cốt dừa và lá dứa thì mình nên làm thử món bánh này nha. Sự kết hợp của bánh bông lan với lại cái phần kem dừa lá dứa thơm béo, ngon lắm luôn. Mà cách làm cũng không quá khó. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Mình sẽ làm cốt bánh bông lan trước. Thì Diễm có 5 cái trứng gà. Trứng này Diễm cân luôn vỏ là khoảng 62 tới 64 gram. Mình sẽ tách 5 cái lòng đỏ và 5 cái lòng trắng ra mình để riêng nha. Trứng để dễ tách lòng thì mình có thể để ở ngoài nhiệt độ phòng khoảng 1 tiếng trước. Tiếp theo Diễm cho thêm 60 gram dầu ăn. Diễm dùng dầu hoa hướng dương. 60 gram nước cốt dừa. Thì nước cốt dừa Diễm dùng là coconut milk. Đây là hiệu Diễm dùng. Và nước cốt dừa đó, khi mà mình khui ra đó thì mình nên khuấy lên cho thật là đều. Tại vì phần nước cốt thường nó sẽ nổi lên trên. Để tạo cho bánh nó có vị thơm hơn nữa thì Diễm cho vào thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Về bột thì mình sẽ cần 100 gram bột bánh. Nếu mà ở Việt Nam thì mình sử dụng bột mì số 8. Đây là gói bột bánh Diễm dùng nè, hiệu của Thái Lan nha. Nếu ở những nơi khác hoặc là nước ngoài đó thì mình nên chọn mua K Flour. Nó có ghi trên bao bì luôn. Và mình sẽ khuấy cho những cái nguyên liệu này nó thật là đều với nhau luôn. Thì bột nó rất là dễ vón cục đó. Mình dùng cái phúi lòng mình khuấy và mình thấy nó sẽ đặc và nó dẻo như vậy. Lúc mà những cái nguyên liệu nó hòa đều với nhau thì sẽ hơi nặng tay tí xíu nha. Tiếp theo mình đi đánh bông lòng trắng. Thì Diễm có 5 cái lòng trắng ở đây. Diễm cho thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối. Mình không cần cho thêm nước cốt chanh hoặc cream of tartar cũng được nha. Mình sẽ đánh bông ở cái tốc độ trung bình. Máy Diễm có 5 số thì Diễm đánh ở số 2. Cái máy này là 350W. Và mình lưu ý là mình đánh cho cái lòng trắng nó bong lên thành giống như là bọt xà phòng á. Mình nhìn kỹ giùm Diễm nha. Tại vì có nhiều bạn nói đánh hoài mà nó không bong được. Thì mình phải đánh đầu tiên cho cái lòng trắng nó bong lên như vậy. Sau đó mình mới cho đường. Thì khoảng thời gian là 1 cho tới 1,5 phút. Về đường thì Diễm có 90 gram. Mình dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan nha. Và mình sẽ chia cái lượng đường này ra làm 4 tới 5 lần. Mình cũng để máy ở cái tốc độ trung bình ha. Diễm để số 2. Và mình cứ cho từ từ. Cho vào một ít rồi mình xoay, mình đánh khoảng từ 15 cho tới 20 giây. Rồi mình lại cho tiếp. Sau khi cho đường hết thì mình cũng để ở cái tốc độ trung bình này. Và mình đánh cho tới khi mà mình thấy cái lòng trắng nó dẻo, nó bóng. Những cái bọt khí nó không còn to nữa nha. Lúc mà mình xoay cái cây đánh trứng đó, mình sẽ thấy nó có những cái vân như vậy. Và Diễm lưu ý là mình sẽ đánh tốt nhất là theo một chiều ha, và nhẹ nhàng thì cái lòng trắng nó sẽ bong. Sau khi cho đường vào hết thì Diễm đánh thêm 4,5 phút thì cái lòng trắng nó được như vậy. Mình đánh cái chớp mềm nha. Đó, kéo lên nó ngoặt xuống. Lấy 1/4 hỗn hợp lòng trắng đã đánh bông, mình cho vào cái hỗn hợp lòng đỏ. Để hỗn hợp lòng đỏ này nó loãng hơn thì mình trộn vào lòng trắng nó dễ dàng, nó không làm vỡ những cái bọt khí của lòng trắng. Mình dùng phúi lòng và mình trộn đều là được. Sau khi mà trộn đều xong thì mình sẽ thấy cái hỗn hợp lòng đỏ này nó sẽ loãng hơn nhiều. Nó là như vậy. Thì mình sẽ cho ngược cái hỗn hợp lòng đỏ này vào lại cái tô lòng trắng nha. Và lúc này mình dùng cái cây phết bột mình sẽ trộn theo cái kiểu fold. Trộn nhẹ tay thật là đều. Thì thời gian Diễm có canh thì Diễm thấy nó khoảng từ 1 cho tới 1,5 phút à. Mình vét ở cái thành của cái thao nữa nha. Tại thường lòng trắng trứng nó còn bám ở đó nhiều. Và bên dưới cái đáy thao nữa. Lưu ý là mình không trộn lâu ha. Tại trộn càng lâu thì cái bọt khí của lòng trắng trứng nó sẽ bị vỡ ra nhiều thì cái lúc mà mình nướng cái bánh nó không có nở cao được. Bây giờ Diễm đi làm nóng lò nướng. Mình bật lò lên, 2 lửa trên và dưới, không bật quạt. Và nhiệt độ là 150 độ C, 302 độ F. Về khuôn thì Diễm sử dụng khuôn hình chữ nhật, có kích thước là 25 x 35 cm. Và mình lót một cái tờ giấy nướng bánh bên dưới để khi mình lấy bánh ra cho dễ dàng nha. Khi mà lò nó đã nóng đủ rồi đó thì mình cho bột vào trong khuôn. Dùng cái cây phết bột mình sẽ dàn bột ra cho đều
Nhớ là nhẹ nhàng ha, để mình giữ những cái bọt khí ở trong lòng trắng trứng đó. Rồi mình khỏ nhẹ cái khuôn này lên cái mặt phẳng khoảng 2 cái cho những cái bọt khí to nó vỡ ra thì cái bánh nó mịn hơn. Mình đặt bánh ở rãnh giữa của lò và mình nướng ở nhiệt độ là 150 độ C, 302 độ F trong vòng 25 phút ha. Diễm nướng 25 phút thì Diễm thấy bánh nó vừa chín ngon đó. Thì khi mà nướng ở trong lò, đây là cốt bánh chiffon, vì vậy bánh nó sẽ nở cao. Nhưng mà khi mà mình lấy ra, mình để nguội thì bánh nó sẽ co lại. Mình để ở đây cho bánh nguội nha. Bây giờ mình sang chuẩn bị cái phần kem lá dứa cốt dừa. Diễm có 3 cái lá dứa đã rửa sạch, Diễm cân được 15 gram và mình cắt nhỏ 3 cái lá dứa này. Tiếp theo mình cho vào đây 70 ml nước thật là lạnh á, rồi mình mang cái hỗn hợp nước lá dứa này đi xay cho thật là nhuyễn. Mình xay nhuyễn, sau đó mình vắt cho nó ráo á, thì mình được cái hỗn hợp nước lá dứa cái màu rất là đậm và đẹp. Tuy nhiên á, Diễm thấy mình nên sử dụng thêm cái tinh chất lá dứa này, nó vừa tạo thêm cái màu đậm hơn cho cái kem, đồng thời nó cũng có cái mùi thơm nữa. Thì Diễm dùng là 1/2 muỗng cà phê nha. Nếu mà không có thì cái kem mình á, sau khi làm xong cái màu nó rất là nhạt luôn. Ở đây Diễm có 2 cái lòng đỏ trứng gà nha. Phần kem này mình chỉ sử dụng lòng đỏ, không dùng lòng trắng. Tiếp theo là 20 gram tinh bột bắp, 60 ml nước cốt lá dứa hồi nãy mình bắt ra đó. Rồi mình sẽ trộn cho lòng đỏ nè, tinh bột bắp và nước cốt lá dứa này nó thật là đều với nhau. Lúc đầu có thể nó hơi bị vón cục tí xíu á. Đó, quan trọng là mình thấy nó đã đều hết như vậy. Lấy một cái nồi đó, Diễm cân ra 200 gram nước cốt dừa. Để tạo độ ngọt có thì mình sẽ cho 60 gram đường. Và bây giờ á, mình bắt cái nồi nước cốt dừa đường này lên bếp và mình làm cho đường tan cũng như nước cốt dừa nó nóng lên. Diễm lưu ý là nó nóng chứ không phải là nó sôi nha. Mình sẽ khuấy đều tay cho tới khi mà mình nghe giống như ở bên dưới cái đáy nồi nó sôi nhẹ vậy đó, và có hơi nước á, nó tỏa lên trên. Là mình nhắc khỏi bếp liền ha. Và mình khuấy lại cái hỗn hợp trứng. Sau đó mình cho từ từ cái hỗn hợp đường và nước cốt dừa này vào. Cho từng chút một đầu tiên. Khuấy đều. Rồi sau đó mình mới cho thêm. Diễm để nguyên cái thời gian mà Diễm cho cái nước cốt dừa này vào trong hỗn hợp trứng luôn đó. Cho từ từ vào như vậy thì nó sẽ đều hơn. Tại vì nếu mà cho nhanh quá có thể cái tinh bột bắp nó chín nó bị vón cục. Khuấy đều ra thêm một lần nữa. Mình cho ngược lại vào trong cái nồi. Và mình sẽ cho lên bếp. Mình nấu cho hỗn hợp này nó chín. Bắt lên bếp thì mình để cái lửa trung bình nha. Đừng có để cái lửa cao. Tại vì nếu mà mình làm không quen để lửa cao nó chín nhanh quá thì cái hỗn hợp mình khuấy không kịp á, nó sẽ không có được mịn. Lưu ý là mình khuấy đều tay thì cũng nhanh lắm. Tại vì bếp điện từ thì nó nóng rất là nhanh. Diễm làm khoảng cỡ chừng 2 phút là nó đã đặc rồi. Khi đặc như vậy thì mình lưu ý mình khuấy thiệt là nhanh tay nha. Cho cái hỗn hợp nó mịn. Và khi mà mình thấy nó sệt lại, mình đợi cho nó vừa sôi nhẹ lên là mình nhắc khỏi bếp được. Đó, sôi lên như vậy. Nhắc khỏi bếp thì mình cũng tiếp tục mình khuấy khoảng thêm 1 phút nữa nha. Cho cái hỗn hợp nó thật là đều với nhau, tránh cho bên dưới nó bị cháy đó. Mình sẽ được một cái hỗn hợp nó sệt và mùi rất là thơm luôn. Diễm sẽ đổ ra cái tô lớn để tí xíu mình đánh kem luôn đó. Và mình lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình đậy cái mặt trên của cái hỗn hợp kem này lại. Mình phải để cho nó thật là nguội nha. Hoặc là mình cũng có thể cất vô trong tủ lạnh cũng được. Với cái công thức bánh này thì mình sẽ sử dụng 2 cái lon cốt dừa nhỏ này. Và nó còn lại 60 ml như vậy. Mình cho vào trong nồi. Mình nêm thêm 30 gram đường cát ha. Để tạo thêm cái mùi thơm á, Diễm cho thêm 10 gram gừng. Cái này là tùy mình thích nha. Và mình sẽ bắt lên bếp, mình nấu cho đường nó tan. Đồng thời cái hỗn hợp nước cốt dừa này nó sôi nhẹ lên á, là mình tắt bếp được. Cái nước cốt dừa này á, mình sẽ cho thêm vào trong bánh, giúp tạo thêm độ béo thơm. Và cũng giúp cho bánh khi mà cất vào trong tủ lạnh nó sẽ không có bị cứng, nó mềm hơn. Đó, khi mà mình thấy nó nóng và nó sôi nhẹ như vậy thì mình nhắc khỏi bếp.
Khuấy thêm vài lần nữa và mình để cho cái hỗn hợp nước cốt dừa này nó nguội. Để tạo thêm độ béo và bông đặc cho cái hỗn hợp kem thì mình sẽ sử dụng thêm kem tươi. Đây là cái hiệu của Diễm dùng. Nếu mà ở những nơi khí hậu nóng như Việt Nam thì mình nên để cái hũ kem này vào trong tủ đông đá 15 phút trước khi mình đánh thì nó sẽ dễ bông hơn. Mình cần là 300ml nha. Và mình để máy ở cái tốc độ trung bình. Mình đánh cho cái phần kem này nó bông đặc. Nó bông đặc chứ không phải là nó bông cứng nha. Tại vì bông cứng quá thì cái phần kem nó như nó khi mà mình để lâu nó dễ bị tách nước. Khi mà mình thấy cái kem nó tạo thành những cái vân và mình kéo cái cây đánh bột lên đó, nó như vậy. Nó mềm chứ không phải là nó cứng nha, là mình ngưng được. Cái hỗn hợp kem lá dứa này nó nguội rồi đó, lưu ý là phải thật là nguội ha. Thì mình sẽ đánh ra cho nó nhuyễn trở lại, tại vì mà lúc nó nguội thì giống như nó sẽ bị đặc hơn đó. Sau khi mà mình đánh bông ra thì mình thấy nó đã nhuyễn giống như là lúc mà mình vừa khuấy cái hỗn hợp xong vậy đó. Nó nhuyễn và nó dẻo. Thì Diễm cho cái phần kem tươi mình đã đánh bông vào. Và mình cũng dùng cái máy đánh trứng đó, mình đánh cho hai cái hỗn hợp này nó đều với nhau. Thì mình được cái hỗn hợp kem dừa lá dứa, vừa thơm vừa béo. Và lưu ý là nó sẽ đặc chứ không phải chảy nha. Và mình cũng đánh cho tới khi mà hai hỗn hợp kem nó hòa đều với nhau. Thời gian khoảng chừng 1 phút cho tới 1 phút rưỡi à. Đừng có đánh lâu quá thì kem nó cũng dễ bị tách nước đó. Sau khi đánh xong thì mình dùng cái cây phết bột mình trộn lại một lần nữa cho thật là đều. Bánh này thì mình sẽ chia ra làm những cái phần nhỏ. Thì mình có thể sử dụng cái ly hoặc là những cái gì ở nhà mình có đó. Mình không nên chia ra thành to quá. Cái ly tròn này thì Diễm thấy hơi to. Cái phần lớn quá thì mình ăn cũng rất là dễ ngán. Cốt bánh sau khi mà để nguội rồi thì mình thấy nó co lại như vậy. Nhưng mà nó vẫn có cái độ xốp mềm. Mình sẽ canh làm sao cho mình cắt ra thành từng miếng nó vừa với lại cái ly mà mình đựng bánh nha. Với một công thức cốt bánh này thì khi mà mình trang trí xong thì cái cốt bánh nó sẽ dư ra nha. Nếu mà mình muốn thì mình có thể làm gấp đôi lượng kem cũng được. Bánh mình thấy rất là xốp và mềm luôn. Lúc mà trang trí vô ly thì đầu tiên mình sẽ múc khoảng 1 muỗng canh cái phần kem cho vào trước. Tiếp theo mình sẽ xếp cái cốt bánh vào. Và mình lấy cái nước cốt dừa đó mình cho lên trên. Sau đó mình tiếp tục cho thêm kem, cũng khoảng 1 muỗng canh. Rồi mình lại xếp phần cốt bánh vào. Cái cốt bánh này thì Diễm cắt nó sẽ to hơn cái cốt bánh đầu tiên. Tại cái ly của mình ở dưới nó nhỏ, ở trên nó to hơn. Và mình cho thêm nước cốt dừa. Và cuối cùng là mình sẽ múc thêm cái phần kem. Để cho bánh nhìn hấp dẫn và thơm hơn nữa thì mình nên rắc thêm vụn dừa sấy khô nha. Bánh này nếu mà nhà có tiệc thì mình có thể làm từ hôm trước ha. Sau khi mà cho kem xong thì mình cất vào trong tủ lạnh. Khi ăn thì mình rắc cái vụn dừa và mình trang trí thêm lá dứa bên trên. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.